Hỡi em yêu, anh chỉ muốn nói một điều, lấy anh đi để thôi đường về cô liêu. Bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời, mình cưới nhà anh với em chỉ cần anh thôi. Yêu anh mất rồi, chưa bao giờ nguôi, mình sinh ra để thành đôi. Đi ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây, chần chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay, mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, anh sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, hôn em đi anh còn chờ gì, từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau, bên nhau đến khi bạc đầu, mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có giận mình sao không nói, làm sao anh nói ra lời yêu để cho em thấu được nỗi lòng. Mỗi lúc thấy em nhìn anh chợt bồi hồi tim xuyên sao, chẳng biết em như thế nào, lòng ngày ngùng không dám hỏi. Chờ đợi em đến bên cạnh anh, nhẹ nhàng anh khẽ nói yêu em. Mong hồng mà biết nói nặng thì xin nói giúp anh rằng yêu em. Lạnh lùng giả bộ không quen, nhưng sao anh thấy má em ẩn hồng. Bông hồng mà biết nói năng thì ông thầy bói hàm răng không còn. Nhìn người ta đi thật đẹp đôi, nhìn anh bỗng nhớ một người. Nhiều ngày qua không gặp được em, chẳng biết em còn nhớ anh không. Nhặt cành hoa hoa hồng xinh tươi, một mình anh ngồi bối tình yêu. Một hai ba yêu hoặc không yêu nè, ôi vậy ra anh đã yêu rồi. Mỗi lúc đi ngang mặt em vợ lạnh lùng như chẳng quen, giờ vắng em anh thấy buồn lòng dần mình sao không nói. Làm sao anh nói ra lời yêu để cho em thấu được nỗi lòng. Mỗi lúc thấy em nhìn anh chợt bồi hồi tim xuyên sao, chẳng biết em như thế nào, lòng ngày ngùng không dám hỏi. Chờ đợi em đến bên cạnh anh, nhẹ nhàng anh khẽ nói yêu em. Mỗi lúc đi ngang mặt em vỡ lạnh lùng như chẳng quen, rồi vắng em anh thấy buồn lòng giận mình sao không nói. Làm sao anh nói ra lời yêu để cho em thấu được nỗi lòng. Mỗi lúc thấy em nhìn anh chợt bồi hồi tim xuyên sao, chẳng biết em như thế nào, lòng ngày ngùng không dám hỏi. Chờ đợi em đến bên cạnh anh, nhẹ nhàng anh khẽ nói yêu em.
thích của tòa nhà nữ, tòa nhà nam tôi. Uống nước nhớ làm con phải đã cho phép là có ngày hôm nay. Cô dâu. Thì hôm nay thì họ nhà nam chúng tôi cũng đây thì cũng xin họ nhà nữ thì hôm qua có mấy cái lỡ. Thì lỡ đầu tiên thì nói chung là gia tiên và cổ giới thiệu thì bên trong bây giờ nó cũng lỡ là đến hôn. Thì còn đến hôn bây giờ xin nhiều ngày cho chúng nó lỡ những cái gì đó phải không? Thì tôi với gốc nhà nhà gái là cũng qua cái thỏa thuận của hai gia đình rồi thì bây giờ hôm nay thì bên nhà nhà trai chúng tôi xuống thì còn đó là trâu cá bánh rồi tàu rượu ngoài ra thì có cái phần trang sức thì cái này là đây là đâu đâu con tay đây là của Thái là con hai đứa đây trong hôn lễ, việc cô dâu chú rể trao cho nhau chiếc nhẫn cưới với nụ hôn đầu đời trìu mến cũng mang khá nhiều ý nghĩa. Về phương diện tinh thần thì chữ nhẫn rất quan trọng trong việc xử thế hàng ngày. Trong đời sống chồng vợ thì cổ nhân lại dạy rằng chữ nhẫn là chữ ngàn vàng, ai mà nhẫn đặng lại càng sống lâu. Sống lâu ở đây cũng còn mang ý nghĩa là bách niên giai lão. Về phương diện vật chất, nhẫn cũng là một thứ kim loại bằng vàng, bằng đá quý, dùng để trang sức và cũng có thể để dành làm của. Xuống chỗ đoạn nó học bên hỏi thăm người ta, bên qua nó gần, đừng đi vòng kia. Em lùng hoa, đứng nghe chưa, nó chưa.
Đã đến giờ trần. Sao? Bây giờ đến hôm nay là bên nhà trai đi với hai con là hai chiếc nhẫn đến hôm một tỷ, tiền thêm một con đôi tay, bốn tỷ rồi còn lại là có bằng đàn đàn nặng. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay, kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khan khiết, sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trầu cau, đình đám. Duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông, đậu bến uyên ương. Đang đang đình đang, duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Miếng trầu, miếng cau. Ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay Bye.
tiếp. Thành ra chúng tôi chúng đây đó là chủ cơ và các cái đó mà cơ cấu đầu tiên thì các bạn cũng có một xin cảm ơn rất là nhiều và các nghi lễ và theo các họ được cái muốn rồi các bạn có cái đồ này nữa thì là trước khi chúng ta giờ thì vô cùng tôi cảm ơn nói chung là rất là sâu sắc và hẹn một ngày rất gần đây cũng còn gặp nhau ở đây nữa thì giờ ngày nay chúng tôi sẽ cùng là xin chia sẻ chung là I'm not afraid to die.
gặp nhau ta mừng cuộc đời sao bóng vui hẹn nhau hôm nào trên trà rồi biết yêu cùng nhau vui đùa trên mình càng thắm tươi tình yêu như một phép lạ ta mến nhau ngày trôi em đêm hẹn hò anh đón em tuổi xanh thơ mộng tình giờ anh có em nụ hôn tiếng cười kỷ niệm theo mãi anh lòng anh dâng trào thẹn thùng em ngó anh ôi niềm vui mình sống trong yêu đương bên bờ sông tặng bé đó hoa thơm khi hoàng hôn anh muốn qua công viên đang dần anh em nói em yêu anh gặp nhau ta mừng cuộc đời ta có đôi làm sao xa được vì mình đã quá yêu cùng nhau vui cười mặc thời gian lướt mau giận nhau nhưng rồi tình mình càng thấm sâu sao bỗng vui hẹn nhau hôm nào chuyện trò rồi biết yêu cùng nhau vui đùa chuyện mình càng thắm tươi tình yêu như một phép lạ ta mến nhau ngày trôi êm đềm hẹn hò anh đón em tuổi xanh thơ mộng tình giờ anh có em nụ hôn tiếng cười kỷ niệm theo mãi em lòng anh dâng trào thẹn thùng em ngó anh ôi niềm vui mình sống trong yêu đương bên bờ sông tặng bé đóa hoa thơm khi hoàng hôn anh muốn qua công viên đang giận anh em nói em yêu anh gặp nhau ta mừng cuộc đời ta có đôi làm sao quên được vì mình đã quá yêu cùng nhau vui cười mặc thời gian lướt mong giận nhau nhưng rồi tình mình càng thấm sâu giận nhau nhưng rồi tình mình càng thấm sâu giận nhau nhưng rồi tình mình càng thấm sâu hôm
là ngày 18 nhằm ngày 26 tháng 4 thì cũng là ngày lành tốt là thống nhất giữa hai gia đình đã cho phép hai cháu hôm nay là ngày thành hôn kết quả thì con có thể hôn xin đại diện bên nam thì cũng xin gia tộc nữ cho tiến hành rồi thì đó những cái lỡ mà vừa qua thì cũng là mình làm những con làm thống nhất rồi đã cơ rồi còn lại thì lỡ sâu là lỡ hiện đây là đó thứ ba thì lỡ phan phan từ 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 hai lỡ cưới và ba là lỡ con dâu từ từ này thì cũng xin lỡ lỡ hai bên thì bị nó có cái sự cố tí là bị cũng cái nhà học đi đồng em. Nhà giờ trước mắt bà này, bà có bà mà đã nhất là mình cũng xin là sự vật tiêm, là có bà được con. Chúng ta có đây là điều cũng xin gia đình cũng cho xin là gia tiêm. Dù phong tục và tập quán của mỗi miền tuy có khác nhau, nhưng từ trong tất cả đều hướng ta đến với sự toàn mỹ của cái đạo làm người. Cổ nhân có câu, cây có cội, suối có nguồn, con chim có tổ, con người có gia tiên. Điều đó như hàm nhắc nhở ta luôn phải hướng tâm về với cội nguồn. Không có tổ tiên sao có ông bà, mà đã không có ông bà thì cũng chẳng có ta. Và điều dĩ nhiên không có ta thì làm sao có được đôi yên ương như ngày hôm nay. Do đó trong nghi lễ thành hôn, cô dâu chú rể sẽ được hướng dẫn đến trước hương án, thắp lên những nén nhang lòng như muốn lễ, trước là tạ ơn trời Phật đã giúp cho họ có được cơ hội đạt thành sở nguyện, kết tóc xe duyên. Thứ đến là cảm bạch gia tiên, kính xin quý đa sinh phụ mẫu, thúc bá đệ huynh, cô dì tỉ muội xin hãy quang lâm chứng giám phù hộ độ trì cho đôi trẻ được hạnh phúc trăm năm. Đây là ông cậu của cháu Thái, vừa tiếp cũng ông cậu cơ của cháu Thái là cậu ruột trong gia đình. Tiếp đến là ông Dũng của cháu Thái. Rồi tiếp đến là ông Anh rớ con bà cô ở bên ngoại của Thái. Rồi tiếp đến là bà bác ruột là bà xã tôi. Tiếp đến nữa là gì? Dù gì cớ, dù gì cớ nữa. Đó là những thành viên của gia đình của tôi này. Xin chào trang vỗ tay. Là
trước thì cái phần còn lại của đàn trai chúng tôi phải lo là một chiếc vòng giới cổ và một chiếc mời uống hai họ uống tí ha, miếng môi chút đi. Xin mời ra đây uống một cho cháu và có những cái gì đó cho cháu hay là như thế nào đó thì xin mời gia đình. Thì nếu còn ai thì mời ra cho uống đi được một chén. Lên đây cho cháu. Vì cô vừa rồi đó. Bắc thang hái ngon trầu vàng, trầu em cao số muôn màng anh thương. Bắc thang hái ngon trầu hương, đó thương anh một anh thương đó mười. Bắc thang lên ngoài trời xanh, chi hồng đậu ta cho anh mượn về. Để anh sẽ gần đây đây, sẽ chim loan phượng dưới cây ngô đồng. Kết tóc xe chờ sẽ khang phục nữ với chàng thi nhân. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương. Có hai họ chúc mừng duyên mới, cảm ơn đời anh gặp được người thương.
chầu em cao số một màng ăn thiên bắc thang hái ngọn chầu hương đó thương anh một anh thương đó mười bắc thang lên hỏi trời xanh chỉ hồng đâu ta cho anh mượn về để anh sẽ kết đây đầy sẽ chim loan phượng với cây ngô đông để anh kết tóc xe tơ sẽ thang phục nữ với chàng thi nhân có hai họ chúc mừng duyên mới cảm ơn đời anh gặp được người thương có hai họ chúc mừng duyên mới cảm ơn đời anh gặp được người thương cao số muôn mang anh thương bắc thang hái ngọn chậu hương đó thương anh một anh thương đó mười bắc thang lên hỏi chơi rồi mày uống rồi đó uống rồi mày hai chú bắt tay làm con luôn đây nhìn con này tao chạy cười lên nha nhìn con tôi đó cảm ơn luôn. Trước khi uống ly rượu này thì không có gì hơn
là cũng xin rất chân thành cảm ơn họ nhà nữ đã đón tiếp nồng nhiệt và họ ra một phẩm hùng cũng rất là mong và tôi xin chào các vị không có gì là còn gì cảm ơn gia đình. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nôn nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm trồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xin kết bông 10 giờ, bên chú rể lên trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguy nương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuân cất bông 10 giờ, bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm uyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuân kết bông 10 giờ, bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm quy ngương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sơn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sơn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi nồng nàn đậm sâu.
trông xa xa có một đám cưới của nhà ai, xe hoa đưa giữa khắp phố phường. Kìa hai xuân xa hai nhà đưa đón thật là vui, lượn quanh mâm quả và cao trầu. Đàn râu xinh xinh bên chàng rể mới trông bạn trai, hân hoan xanh bước giữa hai họ. Nguyện yêu thương nhau suốt đời nhân cưới ta cùng trao, niềm vui hạnh phúc đang đón chào. Anh với em bàn tay nắm trong bàn tay, cùng hòa chung khúc ca tình yêu. Đôi lứa ta từ nay sẽ không lìa xa, chặng đường hạnh phúc ta cùng đi. Anh với em bàn tay nắm trong bàn tay, cùng hòa chung khúc ca tình yêu. Đôi lứa ta từ nay sẽ không lìa xa, chặng đường hạnh phúc ta cùng đi. Đám cưới của nhà ai, xe hoa đưa giữa khắp phố phường. Kìa hai xuân xa hai nhà đưa đón thật là vui, lượn quanh mâm quả và cao trầu. Nàng dâu xinh xinh bên chàng rể mới trông bạn trai, hân hoan xanh bước giữa hai họ. Nguyện yêu thương nhau suốt đời nhân cưới ta cùng trao, niềm vui hạnh phúc đang đón chào. Anh với em bàn tay nắm trong bàn tay, cùng hòa chung khúc ca tình yêu. Đôi lứa ta từ nay sẽ không lìa xa, chặng đường hạnh phúc ta cùng đi. Anh với em bàn tay nắm trong bàn tay, cùng hòa chung khúc ca tình yêu. Đôi lứa ta từ nay sẽ không lìa xa, chặng đường hạnh phúc ta cùng đi. Đôi lứa ta từ nay sẽ không lìa xa, chặng đường hạnh phúc ta cùng đi. Có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm, thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cao lũy trúc bờ lo. Xưa đã cùng em tươi vườn trầu, nghiêng bóng hàng cau xanh rạt rào, bên giàn thìn lì bên khóm mai, ngày xuân tháng hạ cùng em mừng mai. Sẽ có một nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm, ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà em ngắm vầng trăng non thì thầm, anh về nỗi ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngày thanh. Em ơi em ơi, dù xa cách lòng không phụ lòng, anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hỏi bụi trầu cay và hỏi buông câu, con chim manh manh hót câu tình tứ, một vầng trăng nghiêng bên lên
không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng hay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoại thành, anh rước về quê khắp nội thành. Dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm, thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cao lũy trúc bờ lâu. Xưa đã cùng em tươi vườn trầu, nghiêng bóng hàng cau xen rạt rào, bên giàn tiền lì bên khóm mai, ngày xuân tháng hà cùng em. Có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm, ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà, em ngắm vầng trăng non thì thầm. Anh về nỗi ô bao in oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoại thành. Mặt lòng không phù lòng, anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hỏi bụi trầu cây và hỏi buông câu, con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng bên lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em đêm. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng hay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoại thành. Chúc tầm chúng tôi tốt để vui. Đưa dâu chứ? Đưa dâu ấy. Dạ. Có thì họ đang nam chúng tôi là ghi nhận. Và năm nay thì chúng xin với lại. Hân gia mình nhận được. Đưa vô tí đi, mời nhìn ở đây tí. Rồi mời uống đi. Rồi mấy tay gái giùm con luôn cô. Bỏ đi rồi. Rồi mấy tay gái giùm con luôn. Rồi mời nha. Cháu là cháu của nhà này, thì không có gì hơn mình chỉ cảm ơn. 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 Cảm ơn
cánh. Uống luôn. Rồi cô chú để dặn đi. Ghé ghé tay lên nói giùm con bác. Rồi đây ạ. Rồi đây dâu ơi. Nhỏ nhưng mà chất lượng em. Thấy không? Rồi chú ghé tay cho xin. Bây giờ tiếp đến nữa cũng là ông bà cô thì xin mời mọi người chồng chú bốc trong khi là có những gì họ đây. Rồi chú cảm ơn. Nhà mà ly rượu luôn này. Đây đây chị ơi. Mời chị ly rượu luôn. Uống luôn. Rồi đây nơi nhìn máy cho anh xin tấm hình ảnh. Rồi đây ạ. Rồi đây nơi, em Dâu ơi. Đã được luôn. Rồi đây ạ. Rồi đây nơi. Càng luôn, càng luôn. Cháu Dâu. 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 Cháu D
đây chú ơi. Nhìn đây, cáo. Đây đây bây giờ ơi. Rồi đây chú ơi, răng xin lắm rồi. Rồi đây ạ. Rồi đây cô ơi. Rồi đây ạ. Rồi đây ạ. Rồi đem ơi, em ơi. Rồi dán tay lên đấy. Ghé tay lên. Rồi mình mới đem ơi. Chúc đôi uyên ương khát khao tình thương bước lên thiên đường.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Holiday that you are.
set you on a holiday. So many miles away, out in the sun. The fun has just begun. Dù dương câu cá trong vòng tay, nồng say. A holiday. Bên nhau cho thời gian ngừng quay.
băng bay trong đêm nay là một vì sao chiếu sáng quê. Thank you.
cùng nhìn bạn bè năm thanh đường tú. Nhưng thì bạn rất là thân thương của chú đại quốc Thái và cô dâu Nguyễn Linh đã có một trong buổi chiều hạnh phúc được long trọng tổ chức tại nhà hàng tiệc cưới sân vườn trung thành của chúng tôi. Và lần đầu tiên cho phép NCT Gold thay mặt cho các gia đình cũng như cán bộ công nhân viên nhà hàng tiệc cưới sân vườn trung thành xin gửi đến tất cả quý vị lời kính sức khỏe hạnh phúc an khang và lời chào mừng trân trọng đón nhận. Mời toàn thể trường chúng ta cùng lắng động trong giây lát và đưa mắt về sân khấu tình yêu để cùng chiêm ngưỡng bộ điệu múa mừng hạnh phúc đến từ nhà hàng tiệc cưới sân vườn trung thành của chúng tôi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chúc dạ, các... rất là nhiều và chúc các em ngày càng xinh đẹp và đạt hái nhiều thành công trong cuộc sống. Thưa quý vị, đón giao điểm và thời khắc thiêng liêng nhất trong cuộc đời của Quốc Thái và Mỹ Linh cũng đã đến. Chúng tôi xin vui mừng trân trọng tuyên bố nghi thức của lễ tân hôn của đôi hương. Chúc các bạn bắt đầu. Niềm hạnh phúc ấy còn được nhân lên rất là nhiều lần khi các tình nghiệp của toàn thể quý vị khách quý, các bạn trẻ đang tham dự tố đã không quản ngại đường xá xa xôi, dành thời gian vàng ngọc đến chung vui cùng gia đình chúng tôi. Vì thế nên lúc này đây xin mời đại diện hai họ, ông Huỳnh Xuân Hoàng là ba của chú rể Quốc Thái sẽ có lời phát biểu tri ân cảm ơn gửi đến tập thể. Kính thưa có cho ông hai bên mọi người. Kính thưa quý vị khách quý, được sự nhất trí của chính quyền địa phương cùng với hai gia đình, hôm nay ngày 26 tháng 4 năm 2020, gia đình hai gia đình chúng tôi đồng ý tổ chức một buổi tiệc mừng thành hôn cho hai con chúng tôi. Còn có gì hơn, thay mặt cho gia đình chúng tôi xin trân trọng kính chúc sức khỏe quý vị khách quý cùng bà con hai bên nội ngoại cùng vui mừng với gia đình chúng tôi một buổi tiệc đầy trọn vẹn. Xin chân thành cảm ơn. Nhân đây thay mặt gia đình chúng tôi cùng thông qua hội quán Trung Phần đã tạo điều kiện đồng hành cùng gia đình chúng tôi trong buổi tiệc thành hôn của con chúng tôi. Xin một lần nữa xin cảm ơn quý vị khách quý. Đây là đại diện hợp của chúng tôi. Có bà ông bà ta vẫn thường hay nói rằng bà con thì càng ngày càng xa, suy gia càng ngày càng gần. Thay mặt cho những người làm chương trình và toàn thể quý vị khách quý thân thương, xin gửi lời chúc đến hai bên suy gia tình cảm hai nhà ngày càng cơ sơ gắn bó và xin gửi lời chúc đến đôi yêu thương hạnh phúc luôn viên mãn, tình yêu thương mãi đong đầy. Chân thành cảm ơn rất nhiều. Vâng, và trên chiếc bàn nhỏ xinh xắn thì ban tổ chức và gia đình cũng đã chuẩn bị chiếc bánh phô tê rất là trang trọng. Xin mời đôi yêu thương chúng ta cùng nhiều nhau đem lại chiếc bánh phô tê, chiếc bánh hạnh phúc. Nơi đây thể hiện sự cùng tham cổ cổ chiếc mọc sẽ bùi kể từ giây phút này. À, xin mời. Vâng, bánh này bỏ trắng sụp hộp, bánh này tự nghĩa hương đồng tình yêu, bánh này bắt hồn bao điều, tình trạng ít nhất từ những chai mà các bạn dành cho nhau như đi chủ này. Xin mời. Tân bạn đã chính thức đến dương chồng vợ và kể từ đây họ sẽ nắm chặt tay nhau vững bước đi trên đường đời, xây dựng cuộc sống ấm no viên mãn và cùng nhau thắp cháy rực mực đi khắp thế gian. Không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Tình bạn sống hơn mẹ không con không lớn, mang cả tâm thức đầy cho che chở đời con. Và với nghĩa như đây này, xin mời đơn lương hãy cùng nhân đây hãy xuất con dân lên thay cho cha mẹ cho lời chúc ân lớn xưng thành dưỡng dục. Cảm ơn ba mẹ đã sinh ra chúng con và nuôi dạy không lớn trưởng thành như hôm nay. Chúng con được sống cần tránh nhân. Và xin mời hai bên chuyên gia chúng ta cùng đứng lên một bước cùng lên để mừng hạnh phúc cho hai con ạ. Thank you.
thay cho lời cảm ơn ông xã của mình không ạ? Chỗ tay đây các bạn ơi, ông xã cái trời ơi thương quá. Quý vị dành tặng cho mấy cháu chú rể một tràng tay thật lớn lên quý vị ơi. Chân thành cảm ơn rất nhiều và xin mời hai em trở. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chú rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, trong đề bầu người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè, một hai ba vô. Yêu thương tình như đã say, ly
bên em mãi thôi. Ngày vui đã đến, viết câu yêu thương màu tím. Ngàn đời bên nhau ngất ngây, gửi thơ hồng vào áng mây. Như quen từ thuở nào, tình yêu mộng mơ viết ra thành lời thơ, ngọt bùi trên miên thiết tha, hứa cho nhau từng cánh hoa. Yêu thương tình như đã say, ly rượu mừng này không thấy vơi đôi môi. Đêm viết câu yêu thương màu tím, ngàn đời bên nhau ngất ngây, gửi thơ hồng vào áng mây. Ngàn đời bên nhau ngất ngây, gửi thơ hồng vào áng mây. Ngàn đời bên nhau ngất ngây, gửi thơ hồng vào áng mây. Vui sao những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mộng tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em. Thank you.
thì ông bà ta có cao á, là năm có hai á thì nhờ tiếng pháo, mà người hát hai á là nhờ tiếng pháo hai. Thành ra là kính thưa tất cả anh em, trong phòng có tay thật to để tiếng tay chúng ta. Và bây giờ thì sẽ là cái hát của chị Hiếu ạ. Em trân trọng kính mời chị.